Các bạn thân mến, gần đây nhiều người không khỏi xôn xao khi nhìn thấy lá cờ Việt Nam bay phấp phới trong một cuộc biểu tình chống chính phủ tại nước Pháp. Nhưng nếu bạn là người từng theo dõi sát sao tình hình chính trường thế giới, bạn sẽ không cảm thấy bất ngờ về hình ảnh này đâu. Đơn giản là vì lá cờ đỏ sao vàng và thậm chí là lá cờ đảng của chúng ta còn xuất hiện tại rất nhiều những cuộc biểu tình ở châu Âu khác như là Anh, Mỹ. Ôi dồi ôi, thế thì liệu rằng là Việt Nam có phải là kẻ giật dây đằng sau những cuộc biểu tình này hay không? Có phải là chúng ta đang kích động người dân châu Âu lật đổ chính phủ nước mình hay không? Vâng, mình xin khẳng định là không hề nhé. Việt Nam không phải là hạng người như thế và Việt Nam cũng chả có tầm ảnh hưởng mạnh mẽ đến như thế đâu các bạn ạ. Vì vậy chúng ta hãy bớt hoang tưởng đi là vừa. Lý do thật sự ra sao thì mình sẽ bật mí trong video clip dưới đây. Nhưng mà trước khi đi vào nội dung chính, các bạn đừng quên nhấn nút like, share, subscribe và ấn vào chuông thông báo để ủng hộ cho kênh của mình nhé. Còn bây giờ thì bắt đầu thôi nào. Cờ Việt Nam xuất hiện ra sao trong cuộc biểu tình lớn ở châu Âu gây xôn xao? Các bạn biết không, thời gian gần đây những cuộc biểu tình tại Pháp đang nổ ra liên tục và nhanh chóng lan rộng trên nhiều vùng miền của nước này. Cơ mà càng biểu tình thì lại càng hăng, từ quy mô nhỏ vài trăm người, nay các đoàn biểu tình đã lên đến hàng chục ngàn người, khiến cho căng thẳng leo thang hơn lúc nào hết và vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Mặc dù chính phủ Pháp luôn miệng lấp liếm rằng mấy bận bạo loạn tại nước mình diễn ra rất ôn hòa, êm ấm, nhưng theo báo chí Trung Quốc đưa tin thì đã có khoảng 380.000 người Pháp tham gia vào các cuộc biểu tình lớn nhỏ trên khắp cả nước vào hôm thứ Năm tuần vừa rồi. Thậm chí là trước đó con số biểu tình có khi còn lên tới tận 570.000 người chứ chẳng đùa đâu nha. Trước làn sóng phẫn nộ tăng cao thì ngày 15 tháng 4 vừa qua, cảnh sát Paris đã bắt bớ 47 người có liên quan. Đồng thời họ còn thẳng tay trừng phạt đám đông biểu tình khiến cho ít nhất là 10 người bị thương hơi bị nặng. Mà chưa hết đâu, không ít người có mặt ở đám đông đấy còn nói rằng là lúc tràn ra phố họ hít phải hơi khói còn nhiều hơn cả hít phải không khí, phải ăn dùi cui đạn cối còn nhiều hơn cả ăn cơm nhà luôn. Nghe mà xót xa quá chừng, nhưng mà biết làm sao, đó là chuyện của nước họ, chứ mình có can dự được chi đâu mà có ý kiến ý cò gì này. Ấy vậy mà trong đám đông biểu tình ấy lại có lá cờ đỏ sao vàng của Việt Nam. Và lá cờ đảng chỉ xuất hiện trong các buổi hội nghị lớn ở nước ta lại tung bay phấp phới như là đang chảy hội. Thậm chí nhá, lá cờ Việt Nam còn là lá cờ tiên phong đi đầu như là cổ vũ đám đông đang cầm băng rôn và khẩu hiệu to đùng chống lại chính phủ Pháp Văn. Hình ảnh đấy quả là có sức công phá ghê gớm các bạn ạ. Nó khiến cho giới lãnh đạo nước này thấy ngứa hết cả mắt và đứng ngồi không yên. Vậy nên mới có chuyện là cả một đại đội cảnh sát, toàn mấy anh cao to lực lưỡng mặc áo giáp, xách dùi cui và đạn khói các kiểu xếp thành hàng ngang chặn đứng đoàn người đang tiến lên như nước Hoàng Hà dâng. Trước tình hình căng như dây đàn ấy thì rất nhiều người Việt Nam khi mà trông thấy cảnh đấy cũng bất ngờ muốn té ghế luôn vì không hiểu là chuyện ất giáp gì đang xảy ra. Không ít người tỏ ra nghi ngờ rằng phải chăng Việt Nam đang giật dây cho các cuộc biểu tình ở Pháp nói riêng và cả châu Âu nói chung. Chứ nếu không thì làm sao có được cảnh hot hit đến như thế kia được. Các bạn mình xin nói rằng Việt Nam chúng ta chẳng có lý do hay bất kỳ động cơ gì để làm ra chuyện tày đình ấy đâu. Đằng sau câu chuyện này là hàng tá những lý do rất hay ho khác. Mình xin được bật mí ngay sau đây. Lý do dân châu Âu biểu tình lại cứ mang cờ Việt Nam ra. Các bạn biết không, ở châu Âu người dân thường biểu tình khi mà chính phủ đưa ra những đạo luật hoặc là những quy định mới trái với mong muốn và nguyện vọng của mọi người. Đối với nước Pháp cũng thế, gần đây chính phủ nước này đưa ra một điều luật cải cách lương hưu oái oăm rằng độ tuổi hưởng lương hưu của người dân nước này là từ 62 tuổi sẽ được nâng lên thành 64 tuổi lận. Như vậy là cũng đồng nghĩa rằng là người dân nước Pháp sẽ phải làm việc cật lực trong suốt 43 năm thì mới có thể nhận được mức lương hưu như mong đợi. Là trời, nghe qua con số này thì mình cũng muốn đứng hình mất vài giây luôn. Mình dám hỏi luôn là ai trong số chúng ta dám tự tin khẳng định mình sẽ may mắn sống sót sau khi bước sang độ tuổi U60 trước áp lực công việc đang chất cao như núi, trước các bất ổn địa chính trị khiến tệ nạn và tỷ lệ tội phạm tăng cao. Đó là chưa kể đến những món ăn độc hại đang tàn phá sức khỏe con người ta xuất hiện tràn lan ở khắp mọi nơi. Bởi thế mới thấy là đạo luật cải cách mới của chính phủ nước Pháp quá là hoang đường nên chẳng hợp với lòng dân. Có khi con người ta chưa làm việc đến độ tuổi được hưởng lương hưu thì đã về với ông bà ông vải rồi. Còn trong khi đó nhá, Việt Nam chúng ta mang tiếng là một nước đang phát triển nhưng lại đề cao nhân quyền vô cùng. Chúng ta đã và đang áp dụng đạo luật lương hưu có độ tuổi hưởng lương thấp hơn nước Pháp rất nhiều. Chẳng hạn như đối với nam giới thì các anh chỉ cần làm việc đến 60 tuổi
là có thể nghỉ phẻ về vui với vợ con. Mà riêng với chị em phụ nữ thì con số này thậm chí còn thấp hơn và hiện nay là đang được quy định ở khoảng 55 tuổi mà thôi. Chính vì lẽ đó mà người dân nước Pháp xem Việt Nam như một hình mẫu lý tưởng để chính phủ nước mình phải noi theo trong vấn đề lương bổng đấy ạ. Họ muốn chính phủ nước nhà phải học theo Việt Nam và dẹp bỏ đạo luật phi lý này ngay và luôn. Đây là lý do đầu tiên dẫn đến chuyện là lá cờ đỏ sao vàng của Việt Nam được người dân nước Pháp dương cao mạnh mẽ trong cuộc biểu tình vừa qua. Nhưng ngoài ra thì còn một lý do nữa khiến cho lá cờ của chúng ta được cả Pháp lẫn người dân châu Âu yêu thích, đó là trong mắt người dân các nước, Việt Nam chúng ta là biểu tượng của sự quật khởi, quật cường. Người Việt Nam chúng ta là những con người bất khuất, không đầu hàng trước những thế lực hắc ám, trước những bất công và luôn đấu tranh vì chân lý, lẽ phải. Chính vì thế mà lá cờ đỏ sao vàng đại diện cho Việt Nam cũng là thứ đại diện cho sự công bằng, văn minh, cho niềm tin, ý chí và cho cả hy vọng tươi sáng trong tương lai. Rất nhiều người dân châu Âu cũng muốn giống như chúng ta, chiến đấu hết mình vì một cuộc sống tốt đẹp hơn, vì một xã hội lý tưởng hơn. Họ muốn mình được truyền thêm sức mạnh từ một ý chí rất Việt Nam. Từ lá cờ đỏ sao vàng chói lóa, làm nhoe hết cả con mắt người ta ra. Cơ mà càng nói như thế thì chúng ta càng cảm thấy thương cảm hơn cho người dân nước Pháp, bởi việc họ mang lá cờ Việt Nam đi biểu tình đã phần nào chứng minh được sự bất lực của bản thân ở thời điểm này. Rõ là họ đang trải qua một cuộc sống quá đỗi bất công khi mà chính phủ nước mình lấy tiền bạc của dân đen đem đi mua sắm vũ khí cho Ukraine đánh Nga ngố. Để rồi khi mà ngân khố hết tiền, họ lại quay sang tìm đủ mọi cách để lấp đầy khoảng thiếu hụt đó, như là tăng độ tuổi làm việc lên cao để kéo dài thời gian chi trả lương hưu cho người dân. Chính phủ nước Pháp lý lẽ rằng đạo luật trên được đưa ra nhằm mục đích là tránh cho quỹ lương hào phóng của nước mình phải vỡ nợ. Nhưng các bạn có biết không, số tiền mà chính phủ Pháp chi cho chiến trường Ukraine lại chẳng kém cạnh là bao so với số tiền mà họ đổ vào quỹ lương đến thời điểm hiện nay. Quả thật là mình cũng chả hiểu là giới cầm quyền nước Pháp đang nghĩ gì trong đầu mà lại đi làm cái điều ngược đời đến như thế. Trong khi dân chúng nước mình thì chẳng lo, mà tối ngày lại lo cho trâu bò đánh nhau. Còn bạn nghĩ sao về câu chuyện này, về cái cách mà người dân nước Pháp lẫn người dân châu Âu dùng cờ Việt Nam để đi biểu tình khắp nơi? Hãy comment xuống dưới bài viết cho mình biết với nhé. Từng là một khối kinh tế hùng mạnh và là biểu tượng cho toàn thế giới, nhưng đâu phải ai cũng đứng trên đỉnh vinh quang mãi được. Lúc lên voi, lúc xuống cún là chuyện thường tình. Châu Âu ngày xưa chúng ta biết là giờ đang khốn khổ vùng vẫy trong lạm phát, thất nghiệp và thiếu năng lượng. Họ đang bị nước Mỹ thao túng và tung xẻo từng ngày vào cuộc chiến bơm đồ cho Ukraine đánh Nga. Hàng trăm ngàn người tiếp tục biểu tình và đình công khắp nước Pháp trong mỗi ngày để phản đối các cải cách hưu trí của Tổng thống Emmanuel Macron, trong đó có nâng tuổi nghỉ hưu từ 62 lên 64 tuổi. Các cơ quan tình báo Pháp cho biết tham gia xuống đường ngày 28 tháng 3 có đông thanh niên hơn so với ngày đình công lớn gần đây 23 tháng 3. Nhiều thanh niên ban đầu không thấy bị ảnh hưởng bởi cải cách hưu trí, nhưng sau đó họ nhận ra là ai rồi cũng phải già đi thôi, mà phản đối bây giờ thì sau này chính họ được lợi. Các cuộc biểu tình này ảnh hưởng ra sao đến đời sống hàng ngày? Chúng ta hãy cùng xem cơ quan hàng không dân dụng Pháp đã hủy 20% số chuyến bay trong ngày 28 và 29 tháng 3. Trong khi đó, hơn 8.000 tấn rác vẫn chất đống trên đường phố Paris sau nhiều tuần công nhân vệ sinh đình công. Không ai chịu làm việc cả, vì làm hay không làm thì đều phải nâng tuổi lên tới 64 tuổi. Tại sao dân Pháp lại điên tiết như vậy chứ? Do hết tiền và lạm phát, chứ do đâu. Tội lấy tiền của nhân dân đóng thuế đi buôn vũ khí cho Ukraine đập Nga đến người cuối cùng. Dân châu Âu đã sướng từ khi mới sinh ra. Một xã hội thú vị với ngân sách an sinh xã hội tiếp tục vơi dần và một phần đông dân tiếp tục đòi hưởng nhiều hơn những gì họ làm ra. Khi người dân quen sướng và ông anh Macron muốn họ bớt sướng thì họ làm vậy thôi. Còn lại nói về ông anh Đức thì cũng chả sung sướng hơn là bao. Tại Đức, cuộc đình công kéo dài 24 giờ hôm 27 tháng 3 đã gây thiệt hại kinh tế khoảng 181 triệu euro, 194 triệu đô la diễn ra trên cả nước. Và đây là một trong những cuộc đình công lớn nhất nước Đức trong nhiều thập kỷ qua, gây gián đoạn nghiêm trọng ngành giao thông vận tải. Hiệp hội sân bay Đức ước tính khoảng 380.000 hành khách bị ảnh hưởng sau khi nhiều chuyến bay tại 8 sân bay lớn bao gồm cả Munich, Frankfurt và Hamburg bị ảnh hưởng. Theo đài CNN, chỉ riêng ở Frankfurt đã có gần 1.200 chuyến bay bị hủy và 160.000 khách bị ảnh hưởng. Dịch vụ đường sắt đường dài cũng tạm dừng trong ngày 27 tháng 3 gây khó khăn cho hàng triệu hành khách.
Theo công ty đường sắt Đức Deutsche Bahn tại Hamburg, cảng lớn nhất của Đức, các tàu lớn không thể cập hay rời cảng. Cuộc đình công kể trên do hai nghiệp đoàn lớn của ngành vận tải Đức, Verdi và EVG dẫn đầu. Sau nhiều tháng, nền kinh tế lớn nhất châu Âu chịu đựng tình trạng giá thực phẩm và giá năng lượng leo thang. Verdi yêu cầu tăng 10,5% lương, tức là tăng ít nhất 500 euro một tháng, trong khi EVG đòi tăng 12% lương, ít nhất 650 euro một tháng. Người đứng đầu Verdi, ông Frank Wernick, cho biết hơn 400.000 lao động ngành vận tải đã tham gia đình công hôm 27 tháng 3, còn Chủ tịch EVG Martin Burkes đã cảnh báo khả năng tiếp tục đình công. Đây là diễn biến mới nhất trong nỗ lực của người lao động ở các nền kinh tế hàng đầu châu Âu suốt nhiều tháng qua trong bối cảnh giá lương thực và năng lượng tăng cao khiến cho cuộc sống của họ gặp nhiều khó khăn. Đức, quốc gia bị phụ thuộc nhiều vào khí đốt của Nga trước khi xung đột bùng nổ ở Ukraine, đã bị ảnh hưởng đặc biệt nặng nề bởi tình trạng lạm phát khi nước này tìm kiếm nguồn cung năng lượng thay thế. Tỷ lệ lạm phát ở Đức đã vượt quá mức trung bình của khu vực đồng euro trong những tháng gần đây. Các nhà kinh tế cho rằng tình trạng thiếu lao động kinh niên ngày càng trầm trọng, mang lại cho các công đoàn lợi thế lớn trong việc đàm phán. Theo Verdi, cuộc đình công hôm ngày 27 tháng 3 là cuộc đình công lớn nhất kể từ năm 1992 ở Đức, quốc gia vốn có lịch sử lâu đời về thương lượng tiền lương tập thể. Vâng, như các bạn đã thấy thì hai ông anh đầu tàu EU đang run lẩy bẩy trước tình trạng giá cả leo thang và lạm phát. Mới đầu khi mà theo Mỹ đánh Nga, các anh còn khỏe, nhưng mà ngày càng già thì càng yếu, bởi vì là không bơm được khí đốt và năng lượng giá rẻ nữa. Các anh cả đã ngấm đòn, rồi sẽ đến lượt các chú em khác trong EU. Mới đầu thì cuộc chiến khi bị Mỹ giật dây thì các nước EU đã tuyên bố tao sẽ cai được khí đốt của Nga. Nhưng các bạn biết đó, đứa nào mà mới cai nghiện ý, thì nó cũng giặt dẹo lắm. Tình trạng của EU bây giờ cũng thế. Mà nói là cai thì có phải là ngừng khí đốt đâu cơ chứ. Cai của Nga nhưng mà vẫn bú của Mỹ thì cai cái nỗi gì. Trước kia mấy ông mua một liều khí đốt có 1 đồng dùng tẹt bô. Giờ mua của thằng Mỹ nó bán 4 đồng. Cũng phải cắn răng mà chịu đựng. Chửi nó đi nữa thì nó vẫn bắt mua với giá gấp 4 lần thuốc của Nga. Giá năng lượng mua tăng gấp 4, nhưng mà chính phủ đâu thể bán cho người dân cũng tăng gấp 4. Họ phải trợ giá để dân thường mua được. Nhưng mà tiền đâu mà trợ giá mãi được khi mà các nước EU còn phải bơm vũ khí, lương thực, tiền bạc cho Ukraine đánh Nga. Do vậy, chính giá cả sinh hoạt và chi phí hàng ngày của người dân ngày càng tăng cao mà họ không được tăng lương. Dân châu Âu phải thắt lưng buộc bụng. Thử hỏi các bạn, châu Âu văn minh hiện đại là nơi sung sướng mãi quen rồi. Giờ đến bật bếp sưởi, mở cái bếp ga cũng phải tiết kiệm thì ai mà chịu cho được. Cho nên phải biểu tình, phải đình công thôi. Ép chính phủ phải cho họ quay trở lại cuộc sống trước kia khi mà có khí đốt của Nga. Còn các ông tổng thống muốn làm thế nào thì làm. Việc của chúng tôi là đập phá và biểu tình đã. Đấy, các bạn có thấy là cứ đâu phải là trời Âu là sướng đâu. Ở Việt Nam chúng ta ấy, tuy nó chưa được phát triển, nói thẳng ra là còn nghèo, thế nhưng mà nó cũng đâu có đến nỗi là phải kéo hàng trăm hàng ngàn người đi biểu tình để đòi cơm ăn áo mặc, đòi được bật bếp sưởi cho đỡ rét. Đây là tình trạng đau đầu và bế tắc không chỉ đối với chính phủ Mỹ mà còn đối với các chính phủ trên toàn thế giới. Tăng lương sẽ làm giảm đình công và biểu tình trong ngắn hạn, nhưng mà không giải quyết được vấn đề lạm phát trong dài hạn. Nếu như không giải quyết được vấn đề này, giá cả sẽ tiếp tục tăng gấp đôi hoặc là gấp 4 và người dân sẽ lại biểu tình đòi tăng lương. Chính phủ không thể tiếp tục tăng lương mãi như vậy được, bởi vì sẽ đến một ngày chính phủ sẽ sụp đổ và quốc gia sẽ vỡ nợ. Ví dụ như về tình trạng này là cuộc xô xát lớn đang diễn ra tại Pháp hiện nay, nơi mà người dân đang bạo loạn chống lại chính quyền. Việc giá cả tiếp tục tăng lên gấp đôi hoặc gấp 4 là do chính phủ đẩy nhanh quá trình lạm phát. Người dân sẽ lại tin tưởng và biểu tình đòi tăng lương, nhưng đó chỉ là sự tích tụ thêm của vấn đề lạm phát. Trong tương lai, nếu như chính phủ không giải quyết được vấn đề lạm phát, cuộc biểu tình và bạo loạn sẽ tiếp tục xảy ra. Chính quyền Pháp đã tuyên bố không thể nhượng bộ trong việc tăng số tuổi nghỉ hưu thêm 2 năm. Điều này cho thấy chính quyền của Pháp đã hết cách giải quyết vấn đề lạm phát. Và nếu như không giải quyết được vấn đề này, tình trạng nợ của Pháp sẽ càng trầm trọng hơn. Và việc này đang diễn ra như một cuộc chiến giữa chính quyền và người dân Pháp và đã được Ủy ban Nhân quyền của Liên Hợp Quốc lên tiếng cảnh báo. Giải pháp nào cho vấn đề này thì mình cũng không phán được, bởi vì là các siêu trí tuệ phương Tây còn đang phải đau đầu nữa là những người bình thường như mình. Nhưng mà hãy nhìn vào nguyên nhân để có giải pháp. Nguyên nhân chính là năng lượng thiếu thốn, mất đi lợi thế nguồn nguyên liệu cho công nghiệp giá rẻ từ Nga mà các nước châu Âu bao lâu nay được hưởng. Đã ốm yếu rồi mà còn phải theo Mỹ gánh còng lưng Ukraine nữa ấy, thì việc kết thúc chiến tranh nhanh chóng và có những giải pháp hai bên cùng có lợi sẽ là ưu tiên. Các chính phủ cần tập trung vào việc giảm thiểu chi phí cho dân cũng như là tăng cường các biện pháp để kiểm soát lạm phát.
Ngoài ra, các quốc gia cần phải hợp tác với nhau để tạo ra một thị trường đối ngoại công bằng và cân đối. Việc tăng cường các hoạt động thương mại giữa các quốc gia sẽ giúp cải thiện nền kinh tế và giảm thiểu tình trạng lạm phát. Đồng thời, các quốc gia cần đầu tư vào nguồn năng lượng sạch và tái tạo để giảm thiểu chi phí cho dân và giúp bảo vệ môi trường.